Đúng đúng đúng, trời rất là mưa. Không anh có trách nhiệm với mấy keo luôn anh không, là chỉ phải đo tần số thôi. Phan nghe. Dạ. Anh đang làm hành động khiêu khích trên Phan nha. Em mà phát hiện bộ này hay giật lát mặt là để kiểm tra là bộ đấy là khiêu khích trên Phan. Anh không có được gì bây giờ về giờ anh muốn cái là một chục. Đang quánh được. Ở là mấy đứa này là mấy con mô đăng nữa. Sao đau?